Kính chào các bạn, ngày hôm nay thứ Sáu, ngày 21 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin châu Âu không đủ hiểu biết để đối phó với thủ thuật của Việt Nam. Và đây là một câu hỏi đang được đặt ra. Nghị viện châu Âu đã thông qua Hiệp định Thương mại Tự do giữa châu Âu và Việt Nam, viết tắt là EVFTA, và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư châu Âu Việt Nam, viết tắt là EVIPA, vào hôm 12 tháng 2 năm 2020. Và có người nói đa số các nghị sĩ châu Âu đã bỏ phiếu thuận cho hai hiệp định này hôm 12 tháng 2 là vì họ không đủ hiểu biết để đối phó với những thủ thuật của phía Việt Nam. Nhưng cũng có những người tự tin rằng với cơ chế giám sát chặt chẽ của châu Âu, các vi phạm sẽ được xem xét một cách hết sức thấu đáo trong thời gian tới. Đây là hình ảnh bảng điện tử thông báo kết quả hội nghị bỏ phiếu cho Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và châu Âu với 401 phiếu ủng hộ, 192 phiếu chống và 40 phiếu trắng. Người dân châu Âu nói với Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ VOA rằng họ vừa vui mừng nhưng cũng lắm trăn trở sau khi Nghị viện châu Âu thông qua Hiệp định Thương mại Tự do với Việt Nam. Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư với Việt Nam cũng được thông qua vào tuần trước. Từ Bruxelles, Bỉ, ông Nguyễn Hoàng Hải, một người gốc Việt đã ủng hộ cho Hiệp định Thương mại Tự do, nhận định với Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ rằng cuộc bỏ phiếu hôm 12 tháng 2 vừa qua cho thấy phía châu Âu mặc cả non tay và bị hớ. Hiệp định này sẽ là tốt cho nền kinh tế của cả hai bên, nhưng phải nhìn nhận rằng phía châu Âu đã bị hớ vì lẽ họ có thể đòi được nhiều hơn cho các điều khoản về lao động hoặc hình sự, nhưng họ đánh giá đối phương không đúng nên đã mặc cả sai. Họ không hớ về mặt kinh tế nhưng hớ về mặt vị thế của họ. Khi mà một đằng họ rao giảng về quyền con người nhưng một đằng họ lại không chú trọng việc đấy. Ông Hải đã thuật lại lời nghị viên Pháp, ông Luxman, Phó Chủ tịch Tiểu ban Nhân quyền, viết trên trang tweet rằng ngoài đấng thương mại ra, chúng ta còn có tương lai và các giá trị, các nguyên tắc của đạo đức. Ngoài ra, nghị viên Gluckman, người đã bỏ phiếu chống Hiệp định Thương mại Tự do với Việt Nam, còn nói rằng chí ít Quốc hội châu Âu cũng nên hoãn việc thông qua Hiệp định Thương mại cho đến khi nhà báo Phạm Chí Dũng được trả lại tự do, vì Phạm Chí Dũng vì viết thư cho chúng ta mà đã bị Việt Nam bắt. Đây là hình ảnh ông nghị viên Gluckman, người bỏ phiếu chống Hiệp định Thương mại Tự do với Việt Nam và đề nghị hoãn việc thông qua Hiệp định Tự do cho đến khi nhà báo Phạm Chí Dũng được trả lại tự do. Tương tự như vậy, nghị sĩ Emmanuel Maure, cũng từ Pháp, chỉ trích thỏa thuận thương mại này là không mang lại lợi ích cho công dân bình thường mà chỉ làm lợi cho một phần nhỏ các công ty muốn tận dụng lao động ở nước ngoài. Từ Copenhagen, Đan Mạch, nhà hoạt động nhân quyền Nguyễn Thị Ngọc Hương bày tỏ sự thất vọng vì có những lo ngại về vi phạm nhân quyền ở Việt Nam mà không lay chuyển được việc thông qua Hiệp định Thương mại Tự do của Nghị viện châu Âu, dù kết quả bỏ phiếu hôm 12 tháng 2 cho thấy sự chia rẽ đã diễn ra rất rõ rệt. Bà nói, tôi nghĩ đây là một cơ hội gần như là cuối cùng mà châu Âu có thể đóng góp cho tiến trình phát triển nhân quyền, môi sinh ở Việt Nam. Nhưng khi mà hiệp định đã được thông qua rồi, dù châu Âu có những đòi hỏi này, đòi hỏi kia, rất khó để có những thay đổi cụ thể. Gần như 1/3 chống lại việc Hiệp định Thương mại Tự do và 2/3 bỏ phiếu thuận cho thấy Nghị viện châu Âu gần như xem trọng lợi ích về kinh tế hơn là về nhân quyền. Kết quả này cũng rất tự nhiên thôi. Dù có nghị sĩ chỉ biết lợi ích về kinh tế nhưng vẫn có một số vẫn quan tâm đến nhân quyền, môi trường, dân chủ ở quốc gia có làm ăn với châu Âu. Và Hiệp định Thương mại Tự do vừa được thông qua chưa ráo mực thì Bộ Công an Việt Nam mà người đứng đầu là Đại tướng Tô Lâm đã lập tức đưa quân xông đến nhà cụ Lê Đình Kình ở Đồng Tâm, triệu tập cụ bà Dư Thị Thành để đọc lệnh khám nhà. Cụ Thành đã quá đau lòng và nhớ cảnh chồng bị giết, cũng đã bị tăng huyết áp đột ngột và té ngã ngất xỉu. Nhưng đám công an này vẫn không cho cụ đi viện. Đây là điều vừa diễn ra. Và anh Trịnh Bá Phương cho biết, một lúc sau có một y tá đã đến tiêm cho bà Thành một mũi thuốc và lực lượng chức năng rút đi khi có nhiều người dân đến chứng kiến vụ việc. Gia đình cụ Kình cho anh Trịnh Bá Phương biết bà Dư Thị Thành đã tỉnh lại
và đang được con cháu chăm sóc tại nhà. Đây là hình ảnh tấm cửa mà công an hôm 12 tháng 2 từng đến đòi tịch thu đưa về đồn để giám định, nhưng cụ bà Dư Thị Thành đã không đồng ý. Trước đó vài ngày, Công an Hà Nội đã đến nhà cụ Lê Thị Thành đòi mang đi những tấm kính cửa có nhiều vết đạn bắn trên đó. Nhưng chúng tôi đã thông tin, rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, hàng ngàn cảnh sát cơ động đã được điều đến làng Hoành, xã Đồng Tâm để bảo vệ các mục tiêu xây dựng hàng rào sân bay Miếu Môn cách đó khoảng 3 km, theo truyền thông nhà nước nói như vậy. Lúc đầu Bộ Công an cho biết những người dân Đồng Tâm đã sử dụng lựu đạn, bom xăng, dao phóng để tấn công lực lượng quân đội xây dựng hàng rào, dẫn đến hậu quả là 3 công an tử vong, cụ Lê Đình Kình thì bị bắn chết, một người bị thương. Tuy nhiên, sau đó, Bộ Công an lại cho biết người dân tấn công lực lượng chức năng ở cổng làng Hoành khi một chốt chặn của cảnh sát cơ động khi đi ngang qua đây. Bộ Công an cho biết đã có 20 người bị bắt giữ ở Đồng Tâm với các cáo buộc giết người, chống người thi hành công vụ, sở hữu và sử dụng vũ khí trái phép. Người dân Đồng Tâm cho biết chính quyền hiện vẫn tạm giữ 27 người từ hôm 9 tháng 1 đến nay và gia đình họ không nhận được bất cứ thông tin nào từ người thân của mình. Ở một góc nhìn khác, ông Nguyễn Hoàng Hải lý giải có những quan điểm khác biệt giữa những nghị sĩ lớn tuổi và lớp nghị sĩ trẻ tuổi trong việc bỏ phiếu thông qua Hiệp định Thương mại Tự do với Việt Nam, mặc dù tại Việt Nam đang có những cuộc đàn áp trước và ngay sau hiệp định được ký kết. Đây là hình ảnh ông Nguyễn Hoàng Hải nhà hoạt động tại Bỉ. Ông Hoàng Hải đã nói, cái nghị viện này đã bị phân chia rõ rệt. Những nghị sĩ bỏ phiếu chống là những người trẻ, có thể trong đầu họ nghĩ rằng lớp trẻ Việt Nam cũng dùng iPhone như họ. Thì họ, tức là thanh niên Việt Nam, cũng được hưởng các quyền như thanh niên châu Âu. Còn rất nhiều ông nghị sĩ già đứng lên ủng hộ Hiệp định Thương mại Tự do thì cho rằng Việt Nam ngày xưa khổ nhưng nay có xe hơi đi. Thì các ông ấy nghĩ rằng chính phủ của họ đã cố gắng rất nhiều rồi mới được như vậy. Ông Hoàng Hải đã nhận định thêm như sau. Đại đa số các nghị sĩ không hiểu rõ về Việt Nam, cho nên vừa rồi họ bỏ phiếu thuận cho Hiệp định Thương mại Tự do cũng là điều dễ hiểu mà thôi. Nhưng tôi là người bi quan, tôi nghĩ rằng sự hiểu biết về Việt Nam của Nghị viện châu Âu không đủ để đối phó với những thủ thuật của chính phủ Việt Nam. Bà Ngọc Hương nhận định về vai trò giám sát của các tổ chức nhân quyền và Nghị viện châu Âu. Dù Hiệp định Thương mại đã được thông qua, nhưng việc giám sát thực hiện nghị định này lại rất quan trọng trong thời gian tới, vì trong hiệp định này châu Âu nhấn mạnh rằng Việt Nam phải tôn trọng nhân quyền, phát triển bền vững, phải xem trọng quyền của người lao động và quyền lập hội. Và với vai trò giám sát của cộng đồng người Việt, của các tổ chức xã hội dân sự, mọi việc vi phạm của Việt Nam cần được thông báo ngay cho các nghệ sĩ. Đây là hình ảnh ông Wickler, nghị viên châu Âu, người từng có phát biểu rằng nếu Việt Nam có vi phạm nhân quyền thì Hiệp định Thương mại Tự do sẽ bị hoãn ngay lập tức. Riêng tại Đan Mạch, tôi có liên lạc với nghị sĩ Margrethe Win, Phó Chủ tịch đoàn phụ trách ASEAN. Bà nói sẽ trực tiếp theo dõi quá trình phát triển quyền lợi cho công dân. Ông Hải nhận định về lời đe dọa của ông Wickler, nghị viên người Romania, nói sẽ hoãn hiệp định nếu việc phát hiện Việt Nam vi phạm nhân quyền. Nhóm đảng EPP, tức là đảng con người, của ông Grudeda đe dọa rằng nếu có vi phạm nhân quyền, vi phạm những điều khoản thì Hiệp định Thương mại Tự do sẽ bị hoãn ngay lập tức. Nhưng tôi nghĩ rằng việc hoãn Hiệp định Thương mại sẽ không dễ như ông ấy nói, vì hai bên đang buôn bán với nhau thì làm sao bắt người ta dừng xuất nhập khẩu hoặc đánh thuế đột ngột cho được. Điều này có thể gây bất mãn cho doanh nghiệp. Nhận định về cơ chế kiểm soát chung thực thi Hiệp định Thương mại Tự do của Quốc hội Việt Nam và Quốc hội châu Âu, ông Nguyễn Hoàng Hải cho biết thêm như sau. Họ nói có một cơ chế rất mơ hồ rằng sẽ sử dụng một ủy ban chung giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội châu Âu để trao đổi thông tin và giám sát cùng nhau. Và cũng có nhận định cho rằng ý tưởng là như vậy, nhưng Quốc hội Việt Nam như nhiều người đã biết là do Đảng Cộng sản chỉ đạo, thì điều này thật khó có thể làm được. Đây là hình ảnh ông Châu Văn Khảm, 70 tuổi, Việt kiều Úc, là thành viên của Đảng Việt Tân bị Tòa án Thành phố Hồ Chí Minh buộc tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân và tuyên án 12 năm tù.
Cụ thể trong vòng 5 năm nữa thì tôi nghĩ rằng không có gì thay đổi, bởi vì bộ luật hình sự như hiện nay thì chỉ cần họ đe dọa những người lãnh đạo của các tổ chức công đoàn độc lập thì những tổ chức này cũng không dám lên tiếng, hoặc chỉ lên tiếng rất nhẹ nhàng mà thôi. Tổ chức theo dõi nhân quyền quốc tế hôm 18 tháng 2 đã kêu gọi châu Âu gây sức ép để Việt Nam chấm dứt đàn áp nhân quyền một cách có hệ thống và phóng thích các tù nhân chính trị đang bị giam cầm. Một ngày trước khi châu Âu và Việt Nam tiến hành đối thoại nhân quyền thường niên năm 2020, công bố đó đã được đưa ra. Châu Âu đã bỏ lỡ một cơ hội quan trọng khi phê chuẩn hiệp định thương mại với Việt Nam mà không kèm theo các biện pháp chế tài yêu cầu cam kết và cải cách nhân quyền. Đó là ông John Stephen, Giám đốc vận động châu Á của Tổ chức Nhân quyền Quốc tế, nói trong một thông cáo. Trong diễn biến liên quan, hôm 18 tháng 2 tại Geneva về nhân quyền và dân chủ, anh Dennis Châu, con trai của tù nhân lương tâm Úc gốc Việt, Châu Văn Khảm, đã chia sẻ câu chuyện của cha mình để thế giới nhận thức rõ hơn về tình trạng nhân quyền tồi tệ tại Việt Nam hiện nay và kêu gọi cộng đồng quốc tế cùng hành động yêu cầu chính quyền Việt Nam trả lại tự do cho ông Khảm, cũng như tất cả các tù nhân lương tâm khác. Và anh còn nói thêm, một điều tàn khốc mà hiện nay tôi không thể biết được khi nào cha con chúng tôi có thể gặp nhau và liệu rằng cha tôi có thể sống đến khi mãn hạn tù 12 năm nữa hay không. Đây là hình ảnh anh Dennis Châu, con trai của tù nhân lương tâm Úc gốc Việt Châu Văn Khảm, phát biểu tại Hội nghị Geneva về nhân quyền và dân chủ vào hôm 18 tháng 2 năm 2020. Anh nói, tôi cảm thấy như thể cha tôi đã rời khỏi quê hương mà ông hằng yêu mến. Ông vẫn còn để lại điều gì đó đau đáu ở quê nhà. Ông biết những quyền tự do mà chúng tôi đang được hưởng là những giá trị mà người dân ở quê nhà đã mất. Tôi biết ông làm điều đó vì người dân Việt Nam, đó là vì lý do tại sao ông đã dấn thân và mong muốn có sự thay đổi. Ông không bao giờ từ bỏ ý thức trách nhiệm của mình để kêu gọi một xã hội cởi mở và tự do hơn ở Việt Nam. Anh Dennis hy vọng cộng đồng quốc tế sẽ tiếp tục lên tiếng cho trường hợp của cha anh và nhấn mạnh rằng châu Âu không nên xem trọng lợi ích của Hiệp định Thương mại Tự do mà bỏ qua việc vi phạm nhân quyền của Hà Nội. Các nhà quan sát nhân quyền đề xuất rằng châu Âu nên thiết lập văn phòng chuyên trách nhân quyền tại Việt Nam bên cạnh việc lập các nhóm giám sát độc lập của châu Âu để theo dõi tình trạng vi phạm nhân quyền. Thăm tù nhân lương tâm tại Việt Nam hỗ trợ và đảm bảo sự hiện diện của các công đoàn độc lập và tổ chức điều trần về nhân quyền Việt Nam mỗi 6 tháng một lần. Và Việt Nam với nền kinh tế ngày càng hội nhập và phụ thuộc lẫn nhau với nền kinh tế của thế giới, nhiều hiệp định đã được ký kết để cải thiện và làm tăng năng suất lao động cũng như xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam ra các nước. Nhưng hiệu quả chưa cao vì bị thể chế chủ nghĩa cộng sản đầy khiếm khuyết trói buộc các doanh nghiệp và người dân. Những gì Đảng Cộng sản Việt Nam đã làm trong 90 năm qua đã quá đủ để chứng minh cho sự sai lầm về đường lối của đảng này. Đất nước chỉ có thể phát triển và văn minh khi Đảng trả lại quyền điều hành cho 90 triệu người dân Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Sáu ngày 21 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa.